Trong Đấu La Đại Lục tồn tại rất nhiều vị thần, và những vị thần này trước khi đi lên thần giới, bọn họ đã lưu lại thần niệm của mình ở tại nhân gian để tìm kiếm người có duyên kế thừa thần vị. Thế nhưng để tìm kiếm nơi lưu lại thần niệm dễ dàng vậy sao? Câu trả lời chính là không. Ngày đó, cho dù là đường thần tuyệt thế Đấu La 99 cấp khi đó vô cùng mạnh mẽ, ông ấy cũng phải rất vất vả mới tìm được thần niệm của ác niệm chi thần lưu lại ở tại Sát Lục Chi Đô. Thế nhưng tìm được nơi thần niệm của các vị thần để lại đã khó, vì vậy để được vị thần đó thừa nhận lại là một chuyện khác. Tỷ dụ như đường thần, khi đó ông cùng tìm thấy thần vị mà ác niệm chi thần lưu lại, thế nhưng khảo hạch mà ông hoàn thành lại chính là của Tu La thần. Còn Bỉ Đông, nàng cũng như ông, thế nhưng khảo hạch mà nàng hoàn thành lại chính là của La Sát thần. Và điều này cũng bởi mỗi vị thần lại có một cách tuyển chọn người kế vị khác nhau. Chẳng hạn như Hải thần và Thiên Sứ thần, hai vị thần này đều để thần niệm của mình ở tại nhân gian và có người thủ hộ. Mục tiêu của hai vị thần chính là tận lực bồi dưỡng duy nhất một người đến khi người đó hoàn thành xong truyền thừa thần vị. Còn Tu La thần, ông chính là một trong Sát Lục chi thần, thế nên đối với người truyền thừa của mình yêu cầu rất hà khắc. Bởi vậy, Tu La thần đã lựa chọn bồi dưỡng rộng khắp, không cần biết là ai, chỉ cần có được sát thần lĩnh vực thì đều tính là người được chọn. Thế nhưng có hoàn thành được khảo nghiệm hay không thì chỉ có thể dựa vào thực lực mà thôi. Và có lẽ Đường Tam là một người vô cùng may mắn, hắn ta đạt được tới 2 thần niệm mà hai vị thần lưu lại, đó chính là Hải thần và Tu La thần. Và giống với Đường thần, Đường Tam cũng nhận được sát thần lĩnh vực, chính là thần niệm mà Tu La thần để lại tại nhân gian. Thế nhưng Đường thần lại không may mắn như Đường Tam, ông cho dù đã hoàn thành 8 khảo hạch của Tu La thần và ngưng tụ được thành thần hồn, thế nhưng hồn phách lại tổn thương nghiêm trọng. Vì vậy, chỉ cần Tu La thần giúp đỡ, Đường thần chắc chắn sẽ trở thành Tu La thần. Thế nhưng đáng tiếc, ông đã không nhận được sự giúp đỡ. Còn Đường Tam, hắn rất may mắn nhá, dù cho đang hoàn thành khảo hạch của Hải thần, thế nhưng với thần niệm Tu La thần lưu lại trên người, hắn đã được Tu La thần nhắm tới và giúp đỡ hoàn thành một bước cuối cùng và trở thành Tu La thần. Và một điều đặc biệt, Tu La thần không chỉ trợ giúp Đường Tam một lần mà đến tận 4 lần. Và lần đầu tiên chính là trận chiến với Thâm Hải Ma Kinh. Trong trận chiến đó, mặc dù Đường Tam đã an bài cục diện trận đấu rất tốt, khi ép Thâm Hải Ma Kinh Vương phải hóa thân thành hình người khiến sức mạnh bị giảm sút. Thế nhưng, hồn thú gần 100 vạn năm muốn đánh bại nó lại đơn giản đến thế sao? Câu trả lời là không. Nó vô cùng mạnh mẽ. Cũng chính bởi vậy, một cách cuối cùng, Đường Tam đã phải dùng toàn lực của bản thân khi bảo tạc 6 hồn hoàn trên Hạo Thiên Truy kết hợp với sát thần lĩnh vực biến dị mới đánh bại được con hồn thú gần 100 vạn năm kia. Thế nhưng, sát thần lĩnh vực tự nhiên biến dị sao? Tất nhiên là không. Đây chính là do tác động của Tu La thần mới khiến nó trở nên biến dị và giúp Đường Tam dùng ra toàn bộ uy lực của Hạo Thiên Truy trong tay. Còn nữa, trong trận chiến cuối cùng ở tại thành Gia Lăng Quan, Đường Tam với thần vị Hải thần, hắn đã không thể chống lại cùng lúc hai vị thần và bỏ mạng. Lúc này, Áo Tư Tạp cùng Chữ Vinh Vinh đã dùng võ hồn dung hợp kỹ thần quang phục sinh, kêu gọi Cửu Thải thần nữ và thực thần xuống và hồi sinh thành công Đường Tam. Thế nhưng, Cửu Thải thần nữ và thực thần có thể tự do đi xuống hạ giới ư? Câu trả lời là không. Hai người này sở dĩ có thể đi xuống nhân gian cũng bởi vì Tu La thần đã cho phép và phớt lờ đi hành động đó. Còn nữa, cũng trong quá trình hồi sinh, Tu La thần cũng dùng một chút thần niệm của mình ngăn cách đi khí tức mà La Sát thần Bỉ Đông đã lưu lại trên người của Đường Tam. Nếu không có thần niệm này ngăn cản, Bỉ Đông khi đó chỉ cần cảm ứng được phát sinh trên người Đường Tam đã sớm lao tới và lấy mạng hắn rồi. Và cuối cùng, Tu La thần còn có một tác động rất đặc biệt. Vì biết trước sớm có ngày Đường Tam sẽ gặp khó và chắc chắn Tiểu Vũ sẽ hy sinh bản thân mình vì Đường Tam. Thế nên, ông đã để thanh Tu La Ma kiếm mà Đường thần lưu lại dung nhập vào Tiểu Vũ, giúp nàng làm vỏ kiếm. Chỉ cần Đường Tam đồng ý thì hắn vẫn có thể tiếp nhận thần vị Tu La thần. Và dự đoán về tương lai của ông cũng không có sai. Trong trận chiến cuối cùng, trước lúc Đường Tam gặp nguy hiểm, Tiểu Vũ đã lao tới đỡ cho Đường Tam một kích của Bỉ Đông. Thế nhưng khi đó, nhờ có Tu La thần dẫn động thần lực trong cơ thể Tiểu Vũ tự động dung nhập vào cơ thể Đường Tam. Bởi ngay sau đó, chẳng những Tiểu Vũ không gặp phải nguy hiểm mà Đường Tam sau đó còn nhận được thần vị Tu La thần. Và cuối cùng, nhờ sự giúp đỡ cùng những tác động của Tu La thần, lần đầu tiên trên thế giới xuất hiện một người sở hữu 2 thần vị. Tới hàng vạn năm về sau, Đường Tam cũng không phục sự mong mỏi của Tu La thần. Sau khi đi lên thần giới, hắn đã thay Tu La thần và ngồi lên vị trí chấp pháp giả ở tại thần giới để Tu La thần có thể thỏa sức đi ngao du đây đó. Thế nhưng, khi ngồi vào vị trí này, Đường Tam mới thấy khổ sở. Với một núi công việc trước mắt, Đường Tam thậm chí còn chẳng được nghỉ ngơi và chăm sóc cho Tiểu Vũ. Tu La thần quả thực là vô cùng mưu mẹo đúng không các bạn? Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.